Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món cá linh cuốn bánh tráng phơi sương, một món cuốn dân dã, thanh mát nhưng cực kỳ cuốn hút, đặc trưng của ẩm thực miền Tây Nam Bộ Việt Nam. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: cá linh tươi 400g, bánh tráng phơi sương 1 gói, cuốn tươi 300g, rau sống các loại 1 bó lớn gồm xà lách, rau thơm, dưa leo, chuối chát, khế chua. Mắm nêm 1/2 chén, dứa 1/2 quả, tỏi, ớt tùy ý. Muối, tiêu, đường, chanh. Bột chiên giòn 1/2 chén. Các bước thực hiện: cá linh rửa sạch, làm sạch ruột, dùng khăn giấy thấm khô hoàn toàn. Ướp cá với chút muối và tiêu trong khoảng 15 phút. Ăn cá qua một lớp bột chiên giòn mỏng, cho dầu ăn vào chảo, đun nóng già, cho cá vào chiên ngập dầu ở lửa vừa. Chiên đến khi cá vàng rụm, giòn tan cả xương. Vớt cá ra, đặt lên giấy thấm dầu để loại bỏ dầu thừa. Rửa sạch rau sống và các loại quả chát, chuối chát, khế, ngâm nước muối loãng rồi vớt ra để ráo nước. Chuối chát và khế thái lát mỏng. Dứa gọt vỏ, bỏ mắt, băm hoặc xay nhuyễn 1/4 quả dứa, phần còn lại thái hạt lựu. Cho mắm nêm vào tô, thêm dứa băm, tỏi băm, ớt băm, thêm đường và nước cốt chanh vào hỗn hợp, khuấy đều cho đường tan. Nếm lại và điều chỉnh theo khẩu vị, thêm dứa thái hạt lựu. Đặt bánh tráng phơi sương lên thớt hoặc đĩa phẳng, xếp lần lượt xà lách, rau thơm, bún tươi và các lát dưa leo, chuối chát, khế. Đặt cá linh chiên giòn lên trên cùng, gấp 2 mép bánh tráng vào, sau đó cuộn tròn và chặt tay từ dưới lên. Trình bày và thưởng thức: xếp các cuốn gỏi ra đĩa lớn, trang trí thêm vài lá rau thơm và ớt tươi. Thưởng thức: món này nên ăn ngay sau khi cuốn. Khi ăn, nhúng cuốn gỏi ngập trong chén mắm nêm dứa đậm đà. Cảm nhận độ giòn của cá, độ dẻo dai của bánh tráng, vị thanh mát của rau và vị mặn ngọt cay nồng của mắm nêm. Những điều lưu ý: chọn cá linh tươi, tốt nhất là cá linh non vào đầu mùa nước nổi, vì lúc này xương cá còn mềm, chiên giòn sẽ ăn được cả con. Chiên cá giòn, đảm bảo dầu nóng già và thấm khô cá trước khi chiên. Lớp bột chiên giòn mỏng giúp cá giòn đều và giữ được độ ngọt. Bánh tráng phơi sương, nên chọn loại bánh tráng dẻo không cần nhúng nước để cuốn gỏi có độ dẻo tự nhiên. Nước mắm nêm phải đủ đậm đà để không bị nhạt khi chấm cùng nhiều rau và bún. Vị mặn, chua, ngọt, cay phải cân bằng, trong đó vị mặn của mắm nêm và vị chua ngọt của dứa là chủ đạo. Các loại rau như chuối chát và khế chua là linh hồn của món cuốn miền Tây, giúp khử vị tanh và cân bằng vị béo của cá. Cá linh cuốn bánh tráng phơi sương là món ăn biến tấu độc đáo, khai thác vị béo bùi, giòn tan của cá linh chiên giòn, kết hợp cùng sự tươi mát của các loại rau đồng, bún tươi và lớp bánh tráng phơi sương dẻo dai. Tự hòa quyện giữa vị béo của cá, vị mặn mà của mắm nêm và sự thanh mát của rau sống tạo nên một trải nghiệm ẩm thực cân bằng và khó quên, đúng chất miền Tây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hy vọng công thức này hữu ích và đừng quên nhấn đăng ký để đón xem các món ăn ngon tiếp theo nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video tới.